Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phạt học. Đây là series thực hành tâm tốt. Tập 3. Vì sao đời này gặp đủ chuyện? Trong tập trước, người nghe đã được dẫn dắt để nhìn lại khái niệm yêu bản thân dưới ánh sáng của Phật Pháp. Không phải chiều theo ham muốn, mà là không tiếp tục làm hại chính mình bằng vô minh. Khi hiểu rằng mọi lựa chọn đều để lại dấu ấn trong tâm, tập này tiếp tục mở ra một chủ đề then chốt hơn nữa. Nghiệp. Không phải để sợ hãi, mà để thấy rằng phần lớn khổ đau trong đời không đến từ người khác, mà từ chính những nhân mà mình đã và đang gieo. Trong đời sống, khi gặp khổ đau, phản xạ tự nhiên của con người là tìm nguyên nhân ở bên ngoài. Người ta nói vì hoàn cảnh, vì người khác, vì số phận, vì xã hội, vì quá khứ không công bằng. Có người còn cho rằng vì trời không thương, vì đời bạc bẽo, hoặc vì mình sinh ra đã không may mắn. Rất hiếm khi con người dừng lại và tự hỏi, liệu có phải chính tâm mình đang tạo ra phần lớn những gì mình đang chịu đựng hay không? Theo Phật Pháp, câu hỏi đó không mang tính trách móc, mà mang tính thức tỉnh. Bởi vì khi con người tin rằng nguyên nhân khổ đau nằm hoàn toàn ở bên ngoài, thì họ cũng trao luôn quyền làm chủ đời sống của mình cho ngoại cảnh. Nhưng khi hiểu về nghiệp, người ta bắt đầu lấy lại quyền ấy. Lama Zopa Rinpoche, bậc thầy lớn của Phật Pháp Tây Tạng, vị thầy tâm linh và là người sáng lập tổ chức Phật Pháp Quốc tế FPMT, tổ chức bảo tồn truyền thống Đại Thừa, thường nói rất thẳng rằng không phải Phật tạo ra khổ đau của bạn, không phải người khác. Chính tâm của bạn tạo ra. Ngài nhấn mạnh điều này không phải để con người tự trách, mà để họ nhìn ra con đường thoát khổ. Trong Phật Pháp, khái niệm nghiệp rất dễ bị hiểu sai. Có người nghĩ nghiệp là số phận đã an bài, không thể thay đổi. Có người lại hiểu nghiệp như một hình phạt vô hình dành cho những ai làm sai. Cả hai cách hiểu này đều không đúng với tinh thần Phật Pháp. Nghiệp theo nghĩa gốc là hành động có chủ ý. Đó là những gì con người làm bằng thân, nói bằng lời và nghĩ trong tâm, có sự tham gia của ý thức. Mỗi hành động như vậy đều để lại một dấu ấn trong tâm, giống như gieo một hạt giống. Khi đủ điều kiện, hạt giống ấy trợ quả. Không có ai thường hay phạt, chỉ có nhân và quả vận hành một cách tự nhiên. Lama Zopa Rinpoche giải thích rằng nghiệp không chỉ đến từ đời này mà còn từ vô số đời trước. Nhưng điều quan trọng không phải là truy tìm quá khứ, mà là hiểu rằng hiện tại mình đang tiếp tục gieo những nhân gì. Bởi vì mọi khoảnh khắc sống đều là một điểm rẽ. Trong bài giảng, Ngài đưa ra rất nhiều ví dụ đời thường để người nghe dễ hiểu. Ngài nói rằng ngay cả những điều con người cho là bình thường, như ăn uống, sinh hoạt, hưởng thụ, cũng liên quan mật thiết đến nghiệp. Một bữa ăn ngon, một căn nhà ấm áp, một con đường bằng phẳng. Đằng sau đó là vô số điều kiện và cũng có khi là sự tổn hại của nhiều chúng sinh khác. Khi con người sống mà không nhận ra điều này, họ dễ nuôi lớn tâm thờ ơ và vô minh. Theo Phật Pháp, vô minh không phải là không biết thông tin, mà là không thấy mối liên hệ nhân quả giữa hành động và khổ đau. Khi vô minh dẫn đường, con người tạo nghiệp mà không hề hay biết. Họ làm theo thói quen, theo cảm xúc nhất thời, theo phản xạ cũ, rồi sau đó ngạc nhiên vì sao đời mình toàn gặp chuyện không như ý. Lama Zopa Rinpoche từng nói rằng, mọi vấn đề trong đời đều đến từ nghiệp. Nhưng ngay sau đó, Ngài nói tiếp rằng, và nghiệp đến từ tâm. Điều này có nghĩa là gốc rễ của khổ đau không nằm ở người khác, mà nằm ở cách tâm phản ứng và hành động. Một người bị xúc phạm, nếu khởi lên sân hận, nói lời làm tổn thương, thì họ đã gieo một nhân mới của khổ. Người kia chỉ là duyên. Nếu tâm không nắm lấy duyên đó để khỏi sân, thì khổ đau không tăng thêm. Theo cách nhìn này, người khác không phải là kẻ gây khổ, mà chỉ là chiếc gương phản chiếu những hạt giống đang có sẵn trong tâm mình. Điều này rất khó chấp nhận với nhiều người mới học Phật Pháp, bởi nó đi ngược lại thói quen đổ lỗi. Nhưng chính ở chỗ khó này mà con đường giải thoát bắt đầu. Khi một người thấy rằng mỗi phản ứng của mình đều đang tạo nghiệp,
Họ bắt đầu cẩn trọng hơn với chính tâm mình. Lama Zopa Rinpoche nói rằng khi một người hiểu nghiệp, họ sẽ thôi oán trách. Không phải vì họ cam chịu, mà vì họ thấy oán trách không giúp thay đổi quả. Chỉ có thay đổi nhân mới làm được điều đó, và nhân luôn nằm trong hiện tại. Trong bài giảng, Ngài cũng nói rất rõ rằng nghiệp không chỉ là hành động lớn. Một ý nghĩ ác, một lời nói thiếu chánh niệm, một hành động xuất phát từ ích kỷ đều là nghiệp. Ngược lại, một ý nghĩ lành, một hành động có lòng từ, một sự kiên nhẫn nhỏ bé cũng là nghiệp và sẽ mang lại kết quả tương ứng. Theo Phật Pháp, không có nghiệp nhỏ nếu nó được lặp đi lặp lại. Những thói quen hàng ngày chính là con đường mà một đời người đang đi. Vì vậy, thực hành Pháp không phải là làm điều gì to tát, mà là sống có ý thức với từng khoảnh khắc của tâm. Lama Zopa Rinpoche thường nhấn mạnh rằng, khi một người không hiểu nghiệp, họ sẽ tiếp tục tạo khổ cho mình, trong khi vẫn nghĩ rằng mình đang đi tìm hạnh phúc. Họ chạy theo khoái lạc, né tránh khó chịu và phản ứng theo bản năng. Nhưng tất cả những điều đó chỉ làm cho vòng lặp khổ đau dày thêm. Ngài nói, nếu bạn không thay đổi tâm, bạn sẽ không bao giờ thoát khỏi khổ. Không phải vì đời sống quá khắc nghiệt, mà vì tâm cú sẽ tiếp tục tạo ra cùng một loại nghiệp và cùng một loại quả. Khi nhìn đời sống qua lăng kính của nghiệp, con người bắt đầu thấy rõ rằng mình không phải là nạn nhân bất lực. Mỗi ngày, mọi suy nghĩ, mọi phản ứng đều đang góp phần định hình tương lai. Hiểu như vậy, người ta không còn hỏi, ai làm tôi khổ, mà bắt đầu hỏi, tôi đang gieo nhân gì? Theo tinh thần Phật Pháp mà Lama Zopa Rinpoche giảng dạy, mục đích của việc học về nghiệp không phải để sợ hãi, mà để tỉnh thức. Khi thấy rõ mối liên hệ giữa tâm và quả, con người có cơ hội dừng lại, lựa chọn khác đi và mở ra một con đường mới nhẹ hơn. Không ai làm con người khổ ngoài chính tâm của họ. Nhưng cũng chính vì vậy, không ai có thể giải thoát họ ngoài chính họ. Phật Pháp chỉ ra con đường, nhưng từng bước đi vẫn là do mọi người tự bước. Và đó là ý nghĩa sâu xa của việc học về nghiệp trong Phật Pháp. Không phải để gánh thêm nỗi nặng, mà để buông bớt ảo tưởng và bắt đầu sống một đời có trách nhiệm với chính mình. Trong tập tiếp theo, người nghe sẽ được mời mở rộng cái nhìn ra ngoài bản thân, để thấy rằng mỗi bữa ăn, mỗi tiện nghi, mỗi sự an ổn trong đời sống hôm nay đều gắn liền với sự hy sinh thầm lặng của vô số chúng sinh khác. Từ sự thấy ấy, lòng biết ơn và tâm trách nhiệm bắt đầu được nuôi dưỡng. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.